Mới đêm hôm 31 sáng mùng 1 thì Adidas vừa mới ra thêm một dòng Adidas Original. Mở đầu với năm nay thì Adidas cũng đã ra một dòng Original đầu tiên, đấy là Adidas Profile. Ngay hôm 31 vừa rồi thì mình cũng đã, nó vừa ra mắt cái thì mình cũng đã đặt luôn từ Adidas ở bên Đức rồi. Và sau đây là mình làm clip ngắn review và unbox đôi này. Đây là những cái gì có sẵn ở trong thùng đồ khi bạn order từ bên Adidas nhá. Ui, đôi này còn không có giấy trả lại ạ. Đây rồi. Có vẻ như Adidas vừa mới thay đổi cái form, cái giấy hoàn đồ. Đây thì chắc là phải cắt từ cái đoạn này xuống này, xong rồi định gửi nhét vào bên trong thùng, còn xong rồi dán cái tờ gọi retour này lên trên thùng và cứ thế mà gửi thôi. Ok, vào cái phần chính. Đây, EQT Bask ADV. Bask ở đây là viết tắt cho basketball. Đôi này thì mình đã được nhìn thấy ảnh trước khi ra mắt từ cách đây tầm tháng rưỡi rồi. Và nói thật là ngay từ lần đầu tiên mình mới nhìn thấy đôi giày này mình đã thấy thích rồi. Form này là form giày bóng rổ. Những cái đôi mới ra mắt gần đây của Adidas thường đế rất là to và cao. Như đôi Profile cũng thế, thì đế nhiều người đánh giá là rất là thô, nhưng mà bản thân mình thấy thì rất là cool. Nói chung là hợp với kiểu con trai kiểu to cao béo ấy. Đây. Thực sự là cái đôi này rất đẹp. Nó còn có tận 4 cái colorway nữa cơ. Có một cái màu đen, xong rồi có cái phần dải đằng sau này là màu xanh nước biển, nhưng mà mình không thích cái đấy lắm nên là thôi. Đấy. On fit thì cũng chưa biết như thế nào, tí mình sẽ thử sau, nhưng mà nói chung là nhìn đã thấy kết rồi. Không biết đế cứng cái này thì đi có êm không nữa. Tại vì thường thì từ trước đến giờ mình chưa bao giờ đi một đôi EQT nào cả, nhưng mà bản thân mình thấy riêng đôi này trong dòng EQT thì nhìn rất đẹp. Ở trên này nó có cái đường vạt trông kiểu lỗi lỗi. Sao thôi, mình đi trên chân thì cũng chả ai kiểu đeo kính lúp vào một soi đâu. Nhìn khá là ổn. Đây là đây là cái sản phẩm mà nó đi theo cái dòng, nó là cái sản phẩm thuộc lại cái dòng mới nhất của Adidas. Đấy là cái insole ở bên trong, thấm kiểu nói chung là thấm mồ hôi, thấm nước, chống ẩm các kiểu bla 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 bla. Đây đi kèm dây giày. Nhưng mà thấy cái dây này kiểu BD quá là thôi, mình thay dây màu đen xỉ cũng được. Form này nói chung là các bạn nam bóng rổ thì chắc chắn là sẽ rất thích này, tại vì trông nó thô to. Đây ở phía bên trong giày này, đây là cái tag, size tag của giày này. Bình thường mình đi 44 đến 45, nhưng mà thường thì hay đi 44 2/3 là chính. Tại vì cảm giác như cái fit của bọn Adidas nó chật hơn hẳn so với cả Nike nói chung. Đấy. Về on fit thì có gì các bạn hãy follow Insta của mình và mình sẽ up ảnh outfit thử kèm đôi giày này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi
cái gọi là quick review của mình về đôi EQT Basketball ADV mới nhất nhé. Hẹn các bạn trong lần video unbox Yeezy Blue Tin tiếp theo.